Giờ chúng ta sẽ bắt đầu tạo ra file mã cho trang cửa hàng. Bạn trở lại giao diện công cụ Setup Store, Google Site. Bạn cuộn xuống phần Create Google Site. Ở đây, ta sẽ cần điền hai trường thông tin là Deployment ID AppScript mà ta đã triển khai ở các bước trước. Thứ nhất là Deployment ID của script Product Management, dùng để quản lý thông tin sản phẩm. Thứ hai là Deployment ID của script Order Management, dùng để quản lý thông tin đơn hàng. Bây giờ ta sẽ bắt đầu điền trường thông tin Deployment ID Product Management. Bạn truy cập vào Google Sheets, sau đó mở file Product Management của bạn lên. Click vào Extensions. Click vào AppScript. Tiếp tục bấm Deploy. Sau đó bấm vào Manage Deployments. Một cửa sổ mới mở ra. Ở đây bạn thấy Deployment ID mà bạn đã triển khai trước đó. Bạn nhấn vào Copy để sao chép. Bạn trở lại giao diện công cụ Setup Store. Bạn dán Deployment ID vừa copy vào ô thông tin tương ứng Product Management Deployment ID. Ta sẽ đóng cửa sổ AppScript Product Management lại. Trở lại với giao diện công cụ Setup Store. Tiếp tục với trường thông tin Deployment ID Order Management. Cách làm tương tự 100%. Bạn vào Google Sheets và mở file Order Management. Click vào Extensions. Click vào AppScript. Tiếp tục bấm Deploy. Sau đó bấm vào Manage Deployments. Một cửa sổ mới mở ra. Ở đây bạn thấy Deployment ID mà bạn đã triển khai trước đó. Bạn nhấn vào Copy để sao chép. Bạn trở lại giao diện công cụ Setup Store. Bạn dán Deployment ID vừa copy vào ô tương ứng Order Management Deployment ID. Bạn nhấn vào nút Create Google Site Store. Công cụ sẽ tự động tạo ra file mã. Sau khi tạo thành công, bạn cuộn xuống sẽ thấy kết quả. Thông tin đường dẫn thư mục chứa file mã của bạn. Ta sẽ còn quay lại cửa sổ công cụ này ở bước sau, nên bạn đừng đóng lại vội. Ta sẽ đóng cửa sổ AppScript Order Management lại. Như vậy là đã xong bước thứ hai, tạo file mã cho trang cửa hàng. Bắt đầu thực hiện triển khai trang cửa hàng lên Google Site. Bạn truy cập vào Google Site, đường link phía trên góc trái màn hình. Nếu bạn chưa có trang Google Site nào, thì ở đây bạn tạo một trang Google Site mới. Nếu bạn đã có rồi thì có thể bỏ qua bước này. Để tạo mới, thì bạn click vào dấu cộng để thêm mới. Một cửa sổ mới mở ra. Đây sẽ là giao diện của một trang web trống. Ta sẽ thêm một trang con, hay còn gọi là page. Bạn click vào page. Tiếp tục click vào dấu cộng phía dưới góc phải màn hình. Tiếp tục click vào Fanpage Embed. Bạn đặt tên cho trang con này, ví dụ là My Store, bấm lưu lại. Cửa sổ này, bạn bấm tiếp vào Add Embedded. Một cửa sổ mới mở ra, bạn bấm vào Embedded Code. Ở đây sẽ có một ô trống để dán đoạn mã. Ta trở về giao diện công cụ Setup Store. Sau khi đã tạo xong đoạn mã trang cửa hàng ở bước trước, bạn cuộn xuống phần kết quả Result, bấm và copy code để sao chép nhanh nội dung đoạn mã. Sau đó trở lại giao diện Google Site, dán đoạn mã vừa sao chép vào ô trống. Click vào Next. Click vào Insert. Ok, đến đây là đã nhúng thành công đoạn mã vào trang Google Sites của bạn. Giờ bước cuối cùng thì chỉ cần bấm xuất bản công khai trang web để mọi người có thể truy cập vào được nữa là xong. Click vào Publish trên góc phải màn hình. Một cửa sổ mới mở lên. Vì đây là trang Google Site mới, nên hệ thống yêu cầu bạn phải nhập địa chỉ hay tên trang Google Sites của bạn. Ví dụ ở đây tôi nhập MyStore Việt Nam 123. Sau đó,
bấm vào Publish. Như vậy là xong, trang cửa hàng của bạn đã được xuất bản công khai. Bạn có thể xem trang cửa hàng của mình bằng cách nhấn vào mũi tên kế bên chữ Publish, sau đó click vào View Publish Site. Bạn sẽ thấy trang web cửa hàng của mình công khai. Ok, đến đây là đã hoàn thành xong việc xây dựng trang cửa hàng của bạn trên Google Sites. Sau khi xây dựng hoàn chỉnh trang cửa hàng thì ở các phần tiếp theo, ta sẽ bắt tay vào việc thiết lập để đăng sản phẩm riêng của bạn lên trang cửa hàng thay vì sản phẩm mẫu như hiện tại, và thiết lập để bạn có thể nhận thông báo khi có người mua hàng, thiết lập kết nối cửa hàng với thiết bị di động của bạn, vân vân. Kết thúc giai đoạn xây dựng trang cửa hàng.